Có khi nào tụi con quay quậy nước đường uống không, nước chanh đủ không? Thì như vậy cái nước đó là ta gọi là gì đó, nước đó, nước là dung môi chứ không phải dung môi cái đã, thấy chưa? Mà nước gọi là dung môi nha, mà nước nè. Còn là muối ăn hay là chanh được gọi là chất xơ. Đúng rồi, con bé nó biết sao biết hay này, ví dụ bỏ đưa muối vô đây, bỏ muối vô nè, bỏ muối vô đây nè, muối là natri á, ví dụ vậy nghe chưa? Đó, bỏ muối vô đây á thì cái kia là cái gì ạ? cái muối này người ta gọi là gì? Chất tan M natri. Muối được anh sẽ rồi. Còn khi mình bỏ vô nó tan là gọi là gì? Khi mà mình bỏ vô mình chưa bỏ vô thì là dung môi, chất tan. Bây giờ bỏ vô nó hòa tan là gọi là chất gì, cái gì nữa? Gọi là dung dịch. Cái này là thành ra dung dịch. Như vậy có cái chất tan nên là mình biết được M của nó là nè, rồi biết được số mol không? Biết được số mol. Số mol có hợp học rồi đó, số mol là cái gì nè? Đó. Mình có N thì mình thế vô đây mình sẽ được cái CM thôi nha. Thế vô đây được, bây giờ thầy giải thích nè. Độ tan là S nè, tại sao là bằng M chất tan chia cho M nước nhân 100. Thì ta thí luận như thế này. Là M gam nước thì nó tan là được là M gom chất tan này. Đó. Ví dụ giờ 20 gam nước đi mà nó tan được là 5 gam muối đi. 20 gam nước tan được 5 gam muối. Bây giờ hỏi 100 gam nước thì nó tan bao nhiêu? Thì đây là S. Đó. Ví dụ như là bao nhiêu gam nước nè, 50 gam nước tan được 10 gam muối nè. Hỏi 100 gam nước thì tan bao nhiêu nè, nhưng mà mình quy về 100 là nó ra cái độ tan này. Hiểu không? Quy về 100 gam nước đó là độ tan. Độ tan sẽ bằng lấy 100 nhân M chất tan này chia cho M nước này. Hiểu không? Ví dụ như đây nè. Ví dụ giờ thầy có cái bình nước này là 50 gam đi. Rồi mình bỏ vô mình tan, ví dụ như bỏ muối vô bỏ muối vô tan này thì muối nó tan hoài không hay là nó tan thấy cỡ thôi? Nó tan hết cỡ. Tan thấy cỡ thôi chứ tan bây giờ nó động cái đáy này là thấy tan rồi. Tức là nó bảo hòa rồi. Là không tan được nữa. Rồi dung dịch bảo hòa, khi mình nó tan thấy cỡ rồi là gọi dung dịch bảo hòa. Là khi đó nó sẽ không tan nữa, gọi là muối giống vậy á. Gọi là muối là cho nó bay hết hơi nước đi là tới dung dịch bảo hòa là có để trong muối trong nước nó cũng không tan nữa. Đó cho nên họ cứ cào nước, mình thấy muối với nước trộn với nhau nhưng mà muối không à. Thì đây ví dụ như giờ mình bỏ vô đây nó tan được là 10 gam muối đi, 10 gam NaCl thì độ tan của nó mình sẽ làm như thế nào? Nếu mình không dùng công thức này mình vẫn làm được nè, mình lại vậy. Nó có luôn hình này. 50 gam nước thì tan được 10 gam muối đúng không? Bây giờ 100 thì nó là tan bao nhiêu nè? Lấy 100 nhân cho 10. 50 là độ tan, độ tan của nó sẽ là bao nhiêu đây? Là 2. 20 chứ? 20 chứ? 20 chưa? Còn nếu mình áp dụng công thức này là như thế nào? Áp dụng công thức này mình sẽ có bao nhiêu đây? Là 10 đúng không? Chia cho nước là 50 nè. Nhân cho 100 nè. Thì cũng được là 20 chứ. 20, thấy chưa? Rồi bây giờ đó là độ tan, độ tan là mình quy về đây này, còn nồng độ phần trăm là như thế nào? Nồng độ phần trăm là như thế này. Người ta không có nói M nước đây mà là M dung dịch. Ví dụ như giờ nè, giờ mình có M chất tan, M dung dịch nè. Thì nó tan vô là bao nhiêu? Nó tan vô là M chất tan. Hiểu không? Rồi bây giờ hỏi mình quy về bao nhiêu? 100 gam dung dịch thì nó tan là bao nhiêu? Thì nó tan cho nên là C% đó. Đó. Thì C% của mình đây này, cho mình lấy 100 này nhân cho đây nè. Tại vì có chữ phần trăm cho nên mình nhân thêm cái phần trăm vô. Đó. Nhân cho 100%. M dung dịch, ví dụ giờ giống như thế này, nó bên này thì nó lại không tính nước mà là tính dung dịch. Hiểu không? Dung dịch, M dung dịch này, trong dung dịch này nè, nó tan bao nhiêu gam, bao gam nha, nó tan nè. Quy về 100 gam dung dịch thì là sẽ có C%. C% là cũng nhân chéo chia ngang thôi. Đúng không? Thì cái công thức này là từ đây cho đến già luôn, tới lên đại học luôn là mình luôn học công thức này luôn.
Mình lý luận theo tỷ lệ thuận này thôi. Chỗ này thì theo nước, mà chỗ này thì có phần trăm tại vì đây nó có phần trăm, chỗ đây nó không có phần trăm tại bên này không có phần trăm, được chưa? Để mờ dung dịch thì có mờ chất tan, ví dụ như mờ dung dịch đây là 50 gram đi, mà nó tan được 5 gram thì 10, bây giờ đây là 50 10 đúng không? 50 này, cái này 5 thì hỏi 100 gram thì nó tăng bao nhiêu thì mình lấy đây nhân chéo đây chia ra thôi, lấy nhân cho chất tan này chia cho mờ dung dịch thêm cái phần trăm cho nữa, tại vì đây là đang tính C phần trăm. Rồi bây giờ qua cái nồng độ mol thì làm sao, một tí nữa mình làm bài tập rồi mình sẽ hiểu cho em. Nồng độ mol là số mol chất tan trên 1 lít dung dịch, đúng không? Có nghĩa là như thế này nè, 1 lít dung dịch đây là nó tan 2 mol, mol gì đây, một lít dung dịch nè thì nó tan là 2 mol CL. Cái này là thường là cuối lớp 8 học, nhưng mà qua đây chương trình mới này nó học đầu năm đó. Thì bây giờ hỏi gì đây, V lít dung dịch, V dung dịch nè thì đâu rồi, V C mà không phải số mol trên 1 lít dung dịch, lộn rồi, đây nè V dung dịch đây nè. Đó, V dung dịch thì nó tăng được 2 mol. Bây giờ hỏi 1 lít thì nó tăng bao nhiêu? Đó, được chưa? V lít dung dịch thì nó tăng N mol này, hỏi bây giờ 1 lít thì nó tăng bao nhiêu? Thì cho nên người ta gọi là CM. Đó, CM bằng gì? CM bằng gì tụi con? Lấy cái đầu qua cho nó, là mình lấy 1 này mình nhân này, mình chia cho này. Đúng không? nhân N chia cho V. Là nó gọi N chia V á. Đó, mà N là phải N chất tan rồi, V là phải V dung dịch rồi chứ không phải V gì nữa. Đây này, V dung dịch này thì tan bao nhiêu mol đó, bây giờ người ta không có tính cái V dung dịch này, nhưng mà ta quy về 1 lít. Ta quy về 1 lít thì nó là tan bao nhiêu là được. Thì 1 lít nó sẽ tan là chừng này nè, đó. Thì cái số này người ta gọi là CM. Còn cái này nè là ta tính, ta quy về là cái M dung dịch này không biết bao nhiêu gam, nhưng mà ta quy về là 100 gam thì nó tan là bao nhiêu. Thì đây gọi là C phần trăm. Đây là đang nói về đâu dung dịch này, nhưng mà còn cái độ tan thì đây mình đang nói cho là nước. Quy về 100 gram nước thì nó tan bao nhiêu gam dung dịch, gam chất tan, là đó là độ tan. Nói nôm na vậy đó. 100 gram nước tan bao nhiêu gam chất tan gọi là độ tan. 100 gram dung dịch tan bao nhiêu gam chất tan gọi là nồng độ phần trăm. Đúng rồi. 1 lít tan bao nhiêu mol thì đó là nồng độ. Đó, nồng độ mol, đúng rồi. Mình chỉ cần cái bài này mình học ba cái công thức này là xong. Rồi bây giờ tụi con lật sách ra làm. Về nhà copy vô con. Copy nha, thầy cho copy bao nhiêu lần thì cho nó thầy. 20 lần rồi thầy. Mày nữa. 215. Tụi con mà thuộc cái tỷ lệ thuận là tụi con làm được hết. Này tập tỷ lệ thuận nè. Tập tỷ lệ thuận nè. Tập tỷ lệ thuận nhân chéo chia ngang là ra hết. Hầu như được. Đại lượng tỷ lệ thuận á. Đi lên luận nó mấy cái đi lên đó hả? Tỷ lệ thuận giống như là ví dụ như giờ là một người ăn 2 chén cơm, bây giờ hỏi 10 người thì ăn bao nhiêu chén? Tỷ lệ nó tăng theo lên. Tỷ lệ gì nữa? Tỷ lệ nghịch thì khác nữa. Ví dụ như một người thì uống 1/10 bình nước, bây giờ 10 người thì uống là hết cái bình nước luôn. Ví dụ như tỷ lệ nghịch này, ví dụ như 10 người làm công việc, làm dọn nhà là hết. Một người thì làm hết 10 tiếng, nhưng giờ kéo tới 10 người thì làm chỉ có 1 tiếng thôi. Tức là số người nó tăng lên thì cái giờ nó sẽ giảm xuống. Mình nghĩ là nó sẽ kết thúc qua đó thôi. Lý do đi, lý do sao vậy? Rồi. Bây giờ mình cái phần trong sách đó tụi con làm thử có được không? Trong các cốc 1, 2, 3, cốc nào chứa dung dịch? Dựa vào dấu hiệu nào để nhận biết? Chỉ ra chất tan dung môi trong dung dịch thu được. Có 3 cốc đúng không con? Đúng rồi, 4 cốc nữa. 4 cốc thì cốc nào chứa dung dịch? Dựa vào dấu hiệu để nhận biết. Muối ăn hàng được với nước này. Cái nào chứa dung dịch đâu? Thằng đầu tiên là muối ăn được, cho nên là nó sẽ hòa được với nước. Đúng không thầy? Trong đây họ hòa tan chưa?
Chưa mà, đây mới hòa tan mà phải không? Mà cái mà đang được thì giờ mình sẽ lấy cái mua làm nước đi. Rồi, cái đọc đi, đọc thử coi lại nè. Cái cốc một cốc hai. Cốc 1 có chứa dung dịch không? Cốc một là có thôi. Rồi, cốc 2. Cốc hai là có luôn. Rồi, như vậy cốc 3, cốc 4 không phải đúng không? Cốc một là đang được thì sữa bột. Sữa bột nó có ở đây rồi mà. Dịch nó thì sữa bột nước mà có người nghĩ là nó là nói chung nó cũng là nước đó thôi. Cái này một hai cái ba nữa. Nước gì nước cứ Như vậy cốc 1 là muối ăn. Cốc 2 là copper 2 sulfat. Dung môi là gì? Rồi nước. Dung môi là nước á, cái chết mà em tan là nước. cái này hai ngồi không? Nhưng mà em có thêm sách được. À đây mà. Ngồi bên đó một mình bên đó chèo em bên đó là có hiểu gì không? Vậy anh ngồi chung đầu nó một mình một sách đó mà. Anh hiểu không? Còn bốn cái bạn, bốn năm cái bạn. Có ngày bữa hôm qua nó làm đi làm lại hoài luôn á. Mình có hiểu á, chứ làm bài tập cũng không có được rõ lắm. Rồi qua phần 2 rồi con. Phần dung dịch ở cốc 4 là dung dịch gì? Rồi. Dung dịch đó có thể tan được nữa không? Rồi, nói. Rồi. Cái này như là cái gì giống như nó tan hết rồi đó, dưới tại vì sao dấu hiệu đâu? Dấu hiệu nó đây nè, nó dưới đây nè, là bảo hòa rồi. Rồi nha. Nắm sơ đi rồi từ từ rồi mình để nắm kỹ vậy, nghe chưa tụi con, cứ nắm sơ đi. Rồi qua cái câu số 2 tụi con. Hãy nêu cách pha dung dịch bảo hòa sodium carbonate trong nước. Trong nước thì cái đó là đâu cho từ từ. Thì cái là giặt của thời gian mua cái đó. Pha dung dịch tổn. Pha dung dịch chắc là cho nước cho từ từ. Đó là nước vậy hết. Thì sao? Vậy là cái dung dịch ngoài cái số nước gì bảy nè là coi đưa chỉ có mình cho mình cho muối đó coi con. Cho muối Na2CO3 vào nước rồi mình khuấy. Mình cho nước vào, cái đó là mình cho cái thành này vào. Mình cho muối vào cũng được hay nước vào cũng được, nhưng mà đây là người ta cho muối vào rồi ta khuấy, bây giờ mình thấy tan nữa thôi là bảo hòa. Bây giờ mình thấy nó còn lợn cợm dưới, còn như là nó không tan được. Độ tan là một dung dịch nha thầy. Đúng rồi. Đúng rồi. Đó ba đúng là ba con thích luôn. Chính xác luôn đó. Đây bài số 1 nè. Rồi. Đó đây là bài số 10 luôn. Đó, rồi. Thầy còn đáp án không em kiếm. Thôi khỏi đi. Phải không? Áp dụng công thức rồi đây. Công thức ra thôi. Rồi bây giờ qua câu hỏi trang 21 rồi con. Trang 21 á. 21. Rồi. Bây giờ nè mấy đứa làm bài trang 21 cho thầy coi nè. Đứa nào làm được là đưa thầy xem nè. Bài coi khổ 1 trang 21 á. Đúng rồi. Rồi thầy ghi vô nè. Thầy ghi đây bản tụi con mới học chưa có thấm này, từ từ nó thấm dần chứ không có thể nói mà học nó hiểu liền đâu. Cái câu này là ở nhiệt độ 25 độ C cho 12 g muối ít vào 20 g nước. 12 g muối nè. Vào ít muối ít vào 20 g nước. Nói chung gam muối ít thì là muối gì cũng được. Vào 20 g nước. Là muối là được rồi đúng không? Tụi con hồi học lớp 7 có biết muối là gì không? Dạ biết. Muối là HCl nè. Muối là như thế này chứ, nhưng mà cái chất gì mà nó có cao H này người ta gọi là bazơ. Còn nó có cái H này, H đứng đầu là người ta gọi là axit. Và khi mà mình tách cái này ra này, mình tách cái OH với cái H này ra này thì còn lại cái ông này với ông này thì gộp vô gọi là muối. Hiểu không? Đó, giữa cái axit với bazơ này là mình bỏ cái nước đây thì thành ra là muối. Muối là giữa kim loại và một cái gốc axit này gọi là muối. Rồi cứ nắm sơ đi chứ học nhiều quá chịu nổi đâu, cứ nắm đại khái thôi. Mình chỉ làm mấy cái chính ở đây hết trơn. Mình khuấy là nó còn lại 5 gram thôi chứ. Khuấy là nó còn 5 gram tức là nó tan bao nhiêu gram? Nó tan 15 gram.
Tăng bao nhiêu? Nó chỉ tăng là 7 gram thôi chứ, chứ không phải tăng hết đâu đó, phái nó còn lại nè. Nhà làm nha. Anh Lượng chỉ có bài. Có rồi. Về làm dịch hết cho cô nha. Bài cũ chưa cậu. Ở lại kêu Vi nó chỉ cho đọc hết những cái từ này nha. Rồi bây giờ tụi con tính độ tan ấy đó. Tính độ tan. Thực tế bằng Nguyễn tôi là dễ thấy lắm. Thôi cái đúng cậu rồi. Rồi bây giờ năng lượng có nghi cái anh đi ba nè, tập trung nó làm đi, làm đi lên thầy coi. Quy được làm đi, hiểu không? Làm thử hiểu không? Quy về 100 gram nước là nó tan bao nhiêu? Đây là đang 20 gram nước nè, mình quy về 100 gram là nó tan bao nhiêu, là đó chính là độ tan. Không, tôi nghĩ là lấy 12 thì 15 nó mới cho 20 nữa mà. Áp dụng công thức đang làm cũng được. Khác được không? Da đeo. Cái này nhìn đó nè. Da beo. Con này da beo. Bây giờ thầy hỏi từ tụi con phải trả lời chỗ này đăng cái nha. Con slip lọc khe da beo mang giả. Mày làm nói luôn. Mày làm lọc khe con cắt đại người giả. Đừng có nói tầm lao. Nhìn đây nè. Mình có nè, C% nè. Có phải bằng M chắc tan không? Tụi con mình viết lại đi cho dễ nè. Người lớn, người trên 18 luôn. Nhìn đây coi anh nói học hành thầy đơn giản mà không lo gì nữa. Cái này phải viết như thế này được không? Bằng C% được không? Rồi. Được không? Đây này, đây, tách xuống đây phân số này đó. Rồi con nào làm như thế này thì mới là rất là giỏi này đó, bằng cái gì? Cái này nhắn này bằng này thì cái này sẽ bằng gì? Không, để bằng bờ dung dịch nha chắc Cái bằng lấy cái này chia cho cái này, đúng không? Phải chia không? Đúng không? Từ từ. Đó. Rồi phải nhân đảo ngược lên không? Đó, công thức nó vậy đúng chưa? Thì mình nhân đây nè. Tụi con nhìn lại phải đúng không? Nhìn phải đúng công thức nào không? Phải không? Cái cách này em làm Đó, phải làm như thế này thì hiểu không Châu? Anh Lượng đây là giảng bài mà ngồi kiểu gì vậy? Nói như không nữa được. Phải không Vi? Hiểu này Vi? Nhưng đó thì nếu mà mình nãy thì mình nhân lên đây thì cũng giống như đây thôi nè, mời dung dịch nhân coi không? Mời dung dịch nhân lên đây nè, rồi chia trăm xuống. Hiểu không tụi con? Ni, Vi, Ri. Chia qua đây nha. Còn không thì tính nhẩm thì nhân lên rồi chia qua cũng được. Còn không thì làm bài bản thì mình chia phân số này qua đây. Nhân đảo ngược lên lại ra này. qua đây ngồi này con. Rồi. Tiếp tục qua cái câu gì với chứ phải bằng M chắc tan nhân trăm chia mà không dịch bằng C% à. Thì đây đi cái đây lại đi qua đây cái gì nữa này chắc tan nhân trăm chia dung dịch nè. Là bằng C% nè thấy không? Rồi thì đây hai cái số nó nhân nhau thì phải tính tính cái số hạng này lấy cái tích này chia cho số hạng này không? Cái nào là đơn vị mol này, mol chia tích. Không, thầy đang giải cái bài nãy chứ kia chưa. 19,6. 19,6 á. Chưa? 19,6 này là bài này nè. Rồi, lấy cái này chia cho này. Đơn vị là gam tại M nè. Rồi giờ còn cái bài 2 thì sao? Rồi bài 2 qua bài 2. Bài 2 là Hà nói gì? Bài 2 là nói 2 lít dung dịch ure với 3 lít dung dịch ure thu được 5 lít dung dịch. Tính số mol ure trong dung dịch A, B, C. Rồi mình có V là bằng mấy? Mình có VA bằng bao nhiêu coi được không? Là 2 lít nè, VA nè, bằng 2 lít. Rồi tiếp tới cái gì của gì ra đó? 0,02 mà. 0,02 m. Là gì? Là CM.
CM của A này là bằng 0,02. Rồi mình có gì nữa? VB là gì? VB này, BB là bằng 3 lít. Mấy anh tập trung vô nghe lượng đó, lượng Tuấn Anh. Rồi CM của B 0,1 rồi. Rồi C thì C thì mình họ trộn hai cái dung dịch này lại là ra C. Rồi bây giờ mình có một thứ gì? CM kìa bằng N chia cho V dung dịch kìa, thì N sẽ bằng gì? N chắc tan bằng gì? N chắc tan là số mol. Số mol là gì? N chắc tan bằng gì đây? Thì từ đây N của A đây bằng 2 nhân 0,02 bằng 0,04 mol. Được chưa? Rồi N của B, N của chắc B này chắc tan B nè. N chắc tan nha. Bằng 0,3 mol. Và bây giờ mình đổ hai cái ông này vô thì số mol của ông C là bao nhiêu? 0,34. Đó rồi xong gì đó. N chắc tan C nè bằng 0,1 0,04 còn 0,3. Ở thầy nói rằng đó các bạn này hết chuẩn không? Có không? Rồi làm rồi bây giờ này người ta hỏi là tại sao phải dùng muối ăn khang để pha dung dịch? Thì bởi vì là khi mà pha dung dịch đó là phải cần cái độ chính xác, cho nên mình phải dùng cái muối khang đó để mình pha. Vì nếu trong muối ăn có chứa nước thì công thức tính toán khối lượng nước cần thêm vào để hòa tan sẽ phức tạp, gây sai số nhiều hơn. Ý là nó mất chính xác thôi, không có gì hết. Rồi qua câu tiếp theo là gì? Muối ăn có nồng độ 0,9% có thể được dùng để làm cái gì? Làm nước điện giải đó. Đúng rồi, nước muối sinh lý 0,9% được dùng để điều trị hoặc ngăn ngừa tình trạng mất muối bởi tình trạng mất nước nè, do sốt nè, do đổ mồ hôi nè. Thầy phải cái này không thầy? Đó, thì uống vô. Rồi dung dịch sodium chloride đẳng trương 0,9% được dùng rộng rãi để thay thế dịch ngoại bào và trong xử lý nhiễm kiềm chuyển hóa, có mất dịch và giảm natri nhẹ, và là dịch dùng trong thẩm tách máu. Đó, rồi dùng khi bắt đầu và kết thúc truyền máu. Nhưng mà cái đó trong phần lý thuyết thôi được không? Người ta cho cái nước muối bỏ trong cái bịch đó là biết gì con là đây là dung dịch muối ăn là natri chloride đúng không thầy? Natri chloride. Sodium chloride. Nó ghi natri chloride 0,9% gì chloride gì á? Natri á, natri chloride cũng được. Natri chloride. Natri chloride hả?